Hello and welcome to another video by Johnny. I know it's been a week since the last time I recorded something. Okay, so in this video, I in my class. This is my class, it's my online class you see. Miss Cẩm Tú, Mr. Phan Khanh and Mr. Thái Dương is in my online class now, and we are working on Cambridge number 16 practice test. This is test number 1 and this is writing test 1. So the Cambridge number 16, it's a new book. Well, it's relatively new because it just released last month, in June 2021. And now, because I haven't done any video on writing of Cambridge 16, so that's why I'm doing it now. Okay, I'll just put this thing away. Alright. And I'll be speaking both Vietnamese and English so that people can understand better how to deal with these kind of tasks, okay? Video này mình sẽ làm cái Cam 16, là cuốn mới ra vào tháng 6 năm 2021 luôn. Và đây là test số 1 trong cuốn, đây là test số 1, đây là writing test 1. Cuốn Cam 16 này là học thuật nha mọi người. This is academic modules. Mình sẽ nói bằng cả tiếng Anh, tiếng Việt luôn để các bạn có thể hiểu được mọi thứ một cách rõ ràng hơn. Và mình sẽ làm cái bài này luôn với học trò của mình. Các bạn có thể thấy được 3 bạn đang học online này với mình, học online qua Zoom nè các bạn. Chia sẻ màn hình. I'm sharing my screen with my students now so they can see everything clearly. They can hear me clearly. Hey, do you guys hear me clearly, class? Yeah. You do? Are you sure? Yeah. Okay, good. I have happy students, I guess. Now, so let's look at this writing task 1 now. Okay, the chart below show the changes in ownership of electrical appliances and amount of time spent doing housework in households in one country between 1920 and 2019. Hai cái biểu đồ bên dưới nó show ra được, nó chỉ được những sự thay đổi về cái sự sở hữu những thiết bị điện tử, là cái này, this one, và tổng lượng thời gian dành cho cái chuyện mà làm việc nhà ở những hộ gia đình ở một đất nước giữa năm 1920 và năm 2019. So basically, this one is for a percentage of household with electrical appliances, and this one is for number of hours of housework per week. And you can see there are 3 gadgets, 3 devices being, thank you. There are 3 devices being listed here, which is washing machine, refrigerator, and vacuum cleaner. Có 3 thiết bị có thể được nói đến ở đây, đó chính là cái máy giặt, cái tủ lạnh và cái máy hút bụi. And you can see here, I have to redraw this whole thing because I don't want to, use the same image from the illegal PDF. I don't want to infringe copyright any further because I don't want to lose my channel. If anyone reported my channel, it will be very, very bad day, a very bad day for me. Okay, mình phải vẽ lại cái hình này. Tại vì mình không muốn vi phạm bản quyền, không muốn dùng lại cái hình trong cái cuốn sách, mấy cuốn sách Cam 16 không? Mấy cuốn sách mà xe lậu đó, mất công bị đánh bản quyền cái là mất luôn cái kênh đó. Anyway, đây là 3 cái thiết bị mà người ta nêu ra trong cái biểu đồ đầu tiên. Đó là máy giặt, tủ lạnh và cái máy hút bụi. And you can see here, these are what does housework means. Housework means washing clothes, preparing meals, and cleaning. Cái chuyện việc nhà thì nó có 3 việc, đó chính là giặt đồ nè, chuẩn bị bữa ăn nè và lau dọn. So you can see here number of hours per week per household, and this is number of hours per week. This is a year. Đó, số lượng giờ một tuần nè. Đó, you can see it's decreasing, right? And this is a year. Nó đang giảm từ từ, các bạn thấy nè. Rồi, and this is a percentage of household with electrical appliances.
Percentage of household, you can see here, it's all on the rise, isn't it? Except from this one a little bit here. It doesn't rise here, but it's decrease a bit and then rise again. Cái chỗ này các bạn có thể thấy được là gần như tất cả mọi thứ nó đều tăng lên, trừ cái chỗ này nó giảm chút xíu thôi, mà nó tăng lên lại. But for this graph, everything's decreasing. So what kind of graph is this, class? Đây là cái loại biểu đồ gì? What kind of chart or graph is this? Line graph. It is a line graph. Very good. Biểu đồ đường. Okay, so first thing first, they ask, what did they ask you to do? We have to look at the question very carefully. Mình phải đọc đề thật kỹ trước khi làm nha. They say, summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Task 1 writing for academic modules is always the same thing. They ask you for the same exact thing. Task 1 học thuật lúc nào nó cũng đòi hỏi một điều tương tự, đó chính là tóm tắt là những thông tin, tóm lại những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính, và phải so sánh những nơi nào có liên quan. Okay, so first thing first, to write the opening. Viết mở bài trước đã. So there are three ways that I can do with the opening. First thing is I will paraphrase. I will rephrase the question. Cách thứ nhất mà mình làm là mình sẽ viết lại cái đề bài bằng cách dùng từ đồng nghĩa để thay thế. So I'm just gonna rewrite the whole thing. No, I'm just gonna copy paste it. And then I'll change. It should not have any highlight color at all. No. Okay. Okay. Now, so how can you change the charts? Mình biến đổi mấy cái chữ này như thế nào? How can we change the charts? How can we paraphrase the charts? The graph. The graph. Say again? The graph. The graph? Well, this is actually a graph, yes, a drawing or a graph, yes. Or you can say illustration. Những cái hình mà minh họa. The illustrations below. Wait, should we have the word below here? Mình có nên có cái chữ bên dưới này không? Không. No. We should not, because after this opening, we will have the overall and the two body paragraph. So there will be no illustration below at all. So below here should not be there. Đằng sau cái phần mở bài này chắc chắn mình sẽ có phần overall nhìn chung và hai cái đoạn thân bài, và chắc chẳng có một cái hình vẽ nào nữa. Cho nên chữ below ở đây là vô nghĩa, bỏ đi. Show, how can we change show? You can say give, or describe, or demonstrate, or something like that. Now, the question is, should we change every nouns here? Should we change everything here, or should we keep some of them and just change a few? Câu hỏi đây là chúng ta có nên paraphrase, thay đổi tất cả mọi thứ không, hay là chỉ nên giữ lại tất cả nhiều phần đông và chỉ thay đổi một vài cái? What do you think? Class, what do you think? We should change a little bit about it. Of course, we should change just a little bit, okay? We don't have to even paraphrase everything. Mà nhiều người ta hiểu lầm là cái IELTS bắt buộc phải paraphrase hết, nhưng mà không phải như vậy. It's not like that. In IELTS, you do not have to paraphrase everything, okay? You just have to change a few words, okay? Or change the expressions. You don't have to paraphrase almost everything. You don't have to be that extreme. Không có cần phải quá mức như vậy, không cần phải cố gắng mà thay tất cả mọi thứ. Okay, so I can just say the changes in ownership. Okay, electrical appliances, how can we change this one? I can change to gadgets. Electrical gadgets.
amount of time spent doing housework in household. How can we change this one, class? I can change The with time expenditure amount of hours, right? The amount of hours, right? I can use the amount of hours spent doing housework or the amount of hours per week because I use the information here from the picture, I mean from the graph, okay? Mình có thể dùng những cái dữ kiện bên trong cái hình vẽ này. Number of hours per week nè. Amount of hours per week, but hours is countable, okay? So we should use number. Cái chữ hours bây giờ nó đếm được cho nên mình phải dùng chữ number thay thế nó. Number of hours thay vì là amount of hours. So number of hours per week spent doing housework in household. How can we change household, class? Những hộ gia đình. So we can use the word residence. Different residence, right? Wait, residences. Yeah. Cái residence kia là cư dân. Còn cái residences này là cái hộ cư dân. Spend doing housework in residences. I can check it out. A residence. Always have to check, okay? It's a home. Okay, resident is a home, okay? And a place where someone live or condition of someone living somewhere. Một cái nơi mà để sống. A home. So basically, a residence, it's countable or uncountable. It depends on the context. So it's countable. Từ này đếm được nè. In one country. Okay, so I'll keep this one, okay? Okay, so this is the first way that you do the opening. You change a few words, okay? But there are also the second way to do the opening. Cách thứ hai để làm opening đó chính là xài thể bị động. The second way to do the opening is that you use passive voice. So to do passive voice, you have to identify the subject, the main verb, and the object in the question title, okay? In the title of the essay. Mình để xác định thể bị động thì mình phải xác định được là chủ ngữ, động từ chính và tân ngữ trong cái câu hỏi đề bài. So look at this one. The chart below show the changes in ownership of electrical appliances and amount of time doing housework in household in one country between 1920 and 2019. Which one is the main verb? Which one is subject? Which one is object? Các bạn lớp mình, please. Xác định chủ ngữ verb với lại object đi mọi người, please. Which one is the subject first? The chart. Yes, the chart is a subject. Which one is the main verb here? Show. Yes, it show is the main verb. Very good. Động từ chính là show. So, the rest of them are the object. Tất cả mấy cái cục còn lại nó chính là tân ngữ. All the others are the object. Anyway, so to do passive voice, you move, basically, you turn the object, the old object, into the new subject. Main verb, change into passive form. The old subject now become new object. Or you don't even need to mention the old subject because in passive voice, you can hide away who did the action, who do the action, or who is responsible for action. So you can hide away the old subject. Trong thể bị động á, thì là mình biến cái chủ ngữ cũ thành ra tân ngữ mới. Động từ chính dùng ở thể bị động và cái tân ngữ cũ thì biến thành là chủ ngữ mới. Mình có thể ẩn đi cái chủ ngữ cũ. Tại vì sao? Trong thể bị động á, là phần đông nó có thể là ẩn đi ai thực hiện hành động hay là ẩn đi là ai chịu trách nhiệm cho hành động đó. So basically just
Right, the changes in ownership of electrical apply. Sorry, I'm not so sure why, but I cannot speak very fast these days. I'm old, you know. Già rồi không có nói nhanh được, nói nhanh ho. And amount of time spent doing housework in households in one country between 1920 and 2019. Okay, so this is a new subject now. Bây giờ nó là chủ ngữ mới. So we have two options for the main verb. The main verb here are shown. Basically show. It is in present simple tense, isn't it? Cái động từ chính ở đây nó dùng ở trong đề bài là ở thì hiện tại đơn. Cho nên khi chuyển thể là nó sẽ là is hoặc là are shown. So when it becomes so basically the main verb is in present simple tense. So when it becomes passive voice, passive form, is or are shown. But which one, is or are? Cái nào các bạn chọn cái nào? Is it singular or Awesome. Exactly. You have to identify which one is the main thing being talked about here. Các bạn phải xác định là cái nào là cái chính được nói ở đây. So basically, the changes are the main thing here. Cái chữ changes này là cái chính. In ownership and this one basically give information about the changes. Cái khúc này in ownership cái gì đó nó cho thông tin về cái the changes. But then the amount of time is another thing here being mentioned. Cái này là một cái chính nữa nè. And the whole thing here give information about amount of time and the changes, isn't it? Nguyên cái đống này nó cho thông tin về cái amount of time và cái changes, nó bổ nghĩa cho hai cái này đúng không các bạn? Nhưng mà hai cái này là số nhiều rồi, hai là số nhiều rồi. But these two basically are plural already, you know, because two of them. So you have to use are. Nó số nhiều cho nên chọn are là đúng. Are shown. Well, should we include the chart below? Mình có nên thêm chữ chart below here không? Are shown on the charts. Should we include that? We can. Of course we certainly can. Đương nhiên mình hoàn toàn có thể thêm cái phần này vào đây. Không thành vấn đề gì cả. Are shown on the charts. Or we can omit them. You can just eliminate them. Có thể bỏ đi không sao hết. Alright, so the second way is that you do passive voice that way. Đây là cách thứ hai, dùng thể bị động. But I would try to fix a few words here as well, paraphrase a few words, so it will not look the same like in the test question. Mình sẽ thay một vài từ ở đây cho nó nhìn nó đừng có giống như cái đề bài nữa. The changes. How can we change the changes? Những sự thay đổi, how can we change it? Okay, if you find it hard, we can move on. Electrical appliances, we can always change to something. Devices. Or device, so device, I think. Yeah, device uncountable. Let me check. Cái chữ device nhớ là không đếm được. Well, it's countable, they say here it's countable. But in other, okay, it's countable, I remember. Okay, countable. Devices. An amount of time spent doing housework. Amount of time I can change with we use the number of hours already, right? So how can we change this one? Sure. You can just say time. The changes in ownership of the electrical devices and the time spent.
We can just say the time spent doing housework. I do not want to change the housework. I do not want to change housework with washing clothes, preparing meal, and cleaning, because we will need these things later in the body part, okay? So I do not want them to sound the same here at the very beginning. Mình không muốn là thay cái chữ housework này bằng ba cái từ washing clothes, preparing meal và cleaning. Tại vì lát nữa mình sẽ dùng nó ở trong cái phần body. Nó sẽ bị lặp lại. Nếu mà mình thấy ở đây in one country, we can just say nation. Between this one and this one, we can so this one is basically 100 years, right? Cái này là 100 năm, right? Yeah. So in one nation, in a period, trong một giai đoạn, in a period of 100 years. We can say in a period of 100 years. Well, at first, it might seem like the meaning become less clear, but later on, you can mention the year, and it will be okay. Lúc đầu mình ghi là trong một giai đoạn 100 năm thì các bạn phải nói là lỡ đâu người ta không rõ là năm nào, trăm năm nào. Nhưng mà cái khoảng năm 1920 đến 2019 này mình sẽ nêu ra trong cái bài mình, cho nên là người ta cũng sẽ hiểu thôi. Cho nên nó không ảnh hưởng nhiều đến cái nghĩa. In a period of 100 years. Or I can say in a period of a century. Mình có thể dùng là trong giai đoạn một thế kỷ. Well, anyway. As shown, I can use the word demonstrated. I demonstrated on the charts. Okay, anyway. Đó, mình đổi về một vài từ thôi. I can just change just a few words in the passive voice, okay? But the third way to do this one, why this one looks a bit different. Moment. Oh, that's why. Just 12, please. Okay. Now, cách thứ ba như thế nào? So if you have mastered these two ways already, two methods already, the third way is when you try to use a bit more imagination. Cách thứ ba là các bạn có thể dùng một chút xíu sự tưởng tượng của các bạn. Okay, or you can use the information provided in the illustration here. Các bạn có thể dùng tưởng tượng chút xíu hoặc là dùng cái thông tin từ cái hình vẽ này chẳng hạn. Like for example, you can use the name of these graphs. Mình có thể dùng cái tên của mấy cái graph này. The percentage of households with electrical appliances and the number of hours of housework per week per household are given, được cho are given on the line graph. Are given on the line graph. In or on the line graph, on the line graph. And then you can say that I did not mention the time period, right? Mình chưa có nói đến cái phần mà thời gian. We can't wait, what's that? Oh yeah, sorry. Per week per household. And then the time frame, cái khung thời gian là the time frame is from 1920 to 2019. Okay. The reason why I use present simple here, even though I have like past times here,
is because the title of the essay is written in simple present, okay? Cái lý do tại sao mình dùng thì hiện tại đơn ở đây mặc dù có những cái thời gian quá khứ như thế này, đó là tại vì cái đề bài nó ghi mọi thứ trong thì hiện tại đơn. However, when it comes to the overall part and the two body parts, when I mention thing in the past, I will mostly use past tense. Tuy nhiên lúc mà mình viết vào cái phần overall và hai cái đoạn thân bài thì do mình viết về những cái điều trong quá khứ nha, thì mình sẽ dùng phần đông là trong thì quá khứ. Okay. Okay, so the third way, use some imagination. Well, you can certainly change these words like the way I did up here. Các bạn hoàn toàn có thể thay đổi cái từ này bằng những cái cách bên trên này. Well, but do not spend too much time with the opening, okay? You only have 20 minutes in the real exam for this task 1. Lúc đi thi mình chỉ có đúng 20 phút cho cái task 1 này thôi nha, đừng có dành quá nhiều thời gian cho opening. Okay, so the opening is, let's say it's finished. And I move on to the overall part. I'll move this thing. Oh, I can't move any further. Anyway, let's move on to the overall part. Mình qua cái phần nhìn chung đi. So in the overall part, you just have to mention what you can see immediately at a first glance when you look at the graphs. Cái phần nhìn chung các bạn cứ phải ghi ra những cái gì mà các bạn đập vào mắt nhìn vào ngay, nhìn vào cái hình này là các bạn thấy được ngay. And of course, what can you say, class? What do you see at first? Step rise of refrigerator. Refrigerator, yeah. No. Just say the overall thing. Overall thing. The most important thing you can see right now. Okay. Everything is rise. Everything rises up, right? Except from this one a little bit. But generally, it increases, right? The hours worked per week seems to decrease on a general trend of decreasing, right? Nhìn chung là cái này nó giảm xuống theo một cái chiều hướng đi xuống, còn cái này là nhìn chung đi lên. Okay. I mean, that's it enough. You can say, in sum, nhìn chung. In sum, it appeared that, see, I use past tense here. Thấy không? Mình dùng quá khứ đây nè. In sum, it appeared that more and more electrical equipment, more pieces of electrical equipment were present in household. Nhìn chung có vẻ như là ngày càng nhiều cái thiết bị điện được hiện hữu ở những hộ gia đình. So basically, pieces of electrical equipment, because equipment is uncountable. Of course, I checked. Equipment is uncountable. Oh well, my net is bad. Sorry, my internet is not very fast. See? It cannot even be loaded. See, it's uncountable, see? So that's why I have to use a piece of equipment to count it. Vì equipment nó không đếm được, cho nên mình mới phải xài là a piece of equipment để đếm nó. So more and more pieces of electrical equipment were present in households. Trong khi, while the number of hours per week seems to decrease, right? While mình có thể nói là những hộ gia đình có vẻ dành ít thời gian để làm việc nhà hơn. While
less and less hours were spent on okay, so I do not want to repeat the word housework anymore. I can use washing clothes, preparing meals and cleaning. Mình có thể dùng ba cái chữ này để thay thế chữ housework nè. On washing clothes, no, let's not do that, because here I use pieces of electrical equipment and I did not change any words here much, so let's use the word housework again. So it will look parallel, you know. Tại cái chỗ này mình đâu có đổi cái chữ electrical equipment, mình đâu có đổi nhiều đâu. Cho nên chỗ này mình sẽ dùng lại chữ housework cho nó giữ cái sự parallel, cái sự song song hai bên. While less and less hours were spent on dealing with housework, đương đầu với công việc nhà. And you can see that housework is uncountable. Mình nhớ này không đếm được. Of course it's uncountable. Đương nhiên không đếm được. Was spent on dealing with housework. Ok, nhìn chung có vẻ như là ngày càng nhiều thiết bị điện được hiện hữu trong các hộ gia đình, trong khi ngày càng ít cái số giờ, ngày càng ít những số giờ được dành cho chuyện đương đầu với công việc nhà. Well, that's all. And then when you move on to the body part, bây giờ mình qua phần body nè, bây giờ mới bắt đầu ghi vào chi tiết nè. Now you go into details. Right, class. What can you see in details here? Tell me, please. Lớp mình thấy cái gì mà chi tiết mình nói được nè, trong cái mấy cái hình này. Vacuum cleaner. Yes, please, Mr. Phan Khan, can you say something, Mr. Refrigerator và cái vacuum cleaner thì nó đều tăng. Refrigerator. Mà cái còn cái washing machine thì nó sẽ có tăng có giảm. Right. So I can mention, okay, so basically I can mention that from 1920 to 1960, you can see this one, it increases so much, right? From here, it's like 3%, it increases to 90%. So that is 30 times increase. Cái khúc này từ 3% này, nó lên đến tận 90%. Tức là cái khẩu này là một sự tăng mà rất đáng kể luôn á. Rất là kịch tính luôn á. Well, I can mention this part, yes. And then later on, from 1960 to 1980, just 10% increase. Not much, right? Khúc này nó không có tăng nhiều lắm. Just 10% nè. And here, you can see 1980 to 2019, it's just, you know, unchanged, 100%. Because this is the maximum amount of, this is the maximum number it could get. Because 100%, you cannot go further, you know. So, cái chỗ này từ 1980 đến 2019 là nó đạt 100%, là nó tối đa, là nó không thể tăng hơn được nữa. Cho nên nó trùng lắp cái này luôn. It's basically coincide with the green line here, so 100% here. For vacuum cleaner, you can see from 30 to 50 and then to 70. What is this kind of rise? Cái loại gia tăng gì đây các bạn? Từ 30 lên 50 lên 70 lên 90 là cái gì? Steep rise. It's a steep rise. Yes, very good. And from 90 to 100, it's like, you know, it's a slight rise, I would say. And then remain unchanged here. But then look at washing machine. Nhìn vào cái washing machine các bạn. So first period, 40 to 60, and then 60 to 70, and then it dropped down a little bit here before going back again, you can see. But this one is a very slight increase, right? Cái chỗ này nó chỉ là một cái sự gia tăng rất nhỏ thôi đằng sau cái sự mà giảm nhẹ này. Alright. Let's just mention it here.
Okay, I'll change this one back to 11, so I have more space. Giảm xuống để cho mình có thêm không gian này. Okay, body. Firstly, đầu tiên là firstly, there was a dramatic increase for refrigerator, and in the period of 1920 to 1960, when I can say refrigerator count, số đếm, cái gọi là đã có một cái sự gia tăng kịch tính về cái lượng số đếm mà tủ lạnh trong cái thời kỳ 1920 đến 1960. In refrigerator count in the period of 1920 to 1960, when a 30 times rise was observed. Khi mà có một cái sự gia tăng 30 lần nó được nhìn thấy. When a 30 time rise was observed. Cái chỗ time này có S không ta? Should there be S here or no? 2 times rise. No, I remember this. No. When a 30 time rise was observed. Okay. Now, that is about washing machine, and then I can mention that this one is increasing slowly and then remain unchanged. Followed by a, được theo sau bởi một cái gì đó, được theo sau nha. Followed because, you know, this is how it is. Followed by a slow increase by a slow increase and reach a plateau of 100% by 1980. Được theo sau bởi một cái sự gia tăng chậm và đạt được đến một cái chỗ mà bằng phẳng 100% vào năm 1980. And reach a plateau of 100% by 1980. And then I can say a similar trend could be witnessed for a vacuum cleaner. Một cái xu hướng tương tự như thế có thể được nhìn thấy, có thể được nhận thấy cho cái vacuum cleaner. A similar trend could be witnessed for vacuum cleaner. Because you can see here 30% increase to all the way to 90. It's 3 times increase. Could be witnessed for vacuum cleaner. As it increase. So now I use the verb increase, okay? Before I use the noun increase. Trước đây mình dùng cái chữ increase danh từ, bây giờ mình dùng động từ là increase.
Could be equalness for vacuum cleaner as it increase from 30. No. I don't want to just list out numbers like, listing out like just saying like, bluntly the numbers, it doesn't sound great. Mình không có muốn nêu ra cái con số một cách mà bừa bãi như thế. Mình sẽ chỉ nói là cái sự tăng giảm bao nhiêu lần thôi. I will just mention like how much it increased, how many times, something like that. As it showed a threefold increase. Now let's just use the word rise again. A threefold. Or I can say a 300% rise. Thay vì ghi số lần mình có ghi số phần trăm. 3 lần tức là 300%. Threefold is basically 300%, isn't it? Show a 300% rise. In the first period, trong giai đoạn đầu tiên, it showed a 300% rise in the first period before slowing down, trước khi mà chậm lại, before slowing down and remaining unchanged in 2000. Cleaners, yes. Refrigerators count, cleaners. Một cái xu hướng tương tự có thể được nhìn thấy, minh chứng được nhìn thấy cho cái vacuum cleaners khi mà nó show ra được một cái sự gia tăng 300% trong cái giai đoạn đầu tiên, trước khi mà nó chậm lại và nó vẫn giữ nguyên là không đổi vào năm 2000. Before slowing down and remaining unchanged. Oh well. So instead of saying before it slowed down, I used slowing down. Thay vì mình ghi chỗ này là before it slowed down để nó giống cái cấu trúc của chữ show nè, thì mình dùng là slowing. So instead of saying it slowed, so it looks like it showed here, I use slowing. And then because I use slowing here, I use remaining here. Bởi vì mình dùng slowing ở đây, mình sẽ dùng remaining ở đây cho nó giống cái cấu trúc với nhau. Before slowing down and remaining unchanged in 2000. Well, let's just say, okay, now the time for washing machine, isn't it? For washing machines, despite an impressive, instead of saying rise and increase, what else can I use? Ngoài cái chữ rise và chữ increase ra, mình có thể dùng từ nào khác các bạn, mình học rồi nè. Say again? I'm waiting. Yes. What? Despite an impressive rise, let's just say, despite an impressive rise in the first 40 year period, bất chấp một cái sự gia tăng ấn tượng đấy. Một cái sự gia tăng ấn tượng đấy trong vòng 40 năm đầu tiên. It dropped slightly. Nó rơi xuống hơi chậm rãi. Nó rơi xuống chút xíu. It dropped slightly in 1980. It dropped slightly in 1980 before
before rising slowly again. Before rising slowly again. Ok, cho cái washing machine thì sao? Bất chấp một cái sự mà gia tăng đáng ấn tượng trong vòng 40 năm đầu tiên thì nó rơi xuống chậm dại, nó rơi xuống từ từ, nó rơi xuống chút xíu vào năm 1980 trước khi mà gia tăng chậm rãi một lần nữa. Well, you don't even have to mention all the numbers out. You just have to mention the trend so that people can imagine how it goes, okay? Các bạn đâu có phải là nêu ra tất cả số liệu là được đâu. Các bạn chỉ cần nói làm sao cho người ta mường tượng trong đầu được, người ta tưởng tượng trong đầu được là cái xu hướng nó tăng giảm như thế nào thôi. Okay? So this is the first body. If you press Ctrl Shift C, các bạn press Ctrl Shift và chữ C, and you can see the word count, 83 words you can see. For this paragraph alone, một cái đoạn này đã 83 chữ rồi. If I remove this one, I remove this one, and I'll use this part as the opening and the overall. Mình bỏ cái phần này ra và mình dùng cái phần này như phần mở bài, phần overall và phần thân bài đầu tiên thì xem bao nhiêu nè. Look at this one. 142 already, you see? 142 đó. Yeah, it's 142. So it means that you only need like one more sentence in like body 2 so that you can reach the minimum requirement. Chỉ cần một câu nữa thôi trong cái phần body 2 là các bạn đạt được cái gọi là yêu cầu tối thiểu rồi, 150 tối thiểu. See? You can say on the other hand. I don't like to use firstly, just say at first. Đầu tiên là at first. Ok, đổi lại thành at first thì mình không thích xài firstly cho lắm. Ok, on the other hand, mặt khác thì sao? Let's look at the graph here. There's not much to say anything. Chẳng có gì nhiều để nói cả. It seems that dường như rằng it seems that from 50 hours per week, it seems that from 50 hours per week, no, it seems that okay, so 50 decreased to 20, that was like actually a steep decrease. So let's just say, on the other hand, there seems to be a steep decrease in the number of hours doing in the number of hours of housework per week. Dường như có một cái sự giảm mạnh trong cái số lượng giờ làm, số lượng giờ việc nhà một tuần. In the first 4 decades, trong vòng 4 cái thập kỷ đầu tiên, tức là 40 năm đầu tiên á. In the first 4 decades means like the first 40 years, 1920 to 1960, you know. And if you want to, you can mention numbers. Nếu các bạn muốn, các bạn thêm số vào. From 50 to 20. You don't have to mention units, hours again, because here I already mentioned number of hours before that. Trong cái câu này, in the same sentence, if you mention like hours here, you don't have to mention again here. Trong cùng một câu như thế này, mình đã nêu cái chữ hours đằng trước này rồi, cho nên là cái chỗ này mình không có cần phải nêu lại nữa. Người ta cũng hiểu.
From 50 to 20. You don't have to mention hours again. Okay. Then, sau đó. Then. Okay, so there seem to be, okay. Then it slowed down. And it slowed down. No, let's just say that then from 1960 to 2009, I could just say that it decreased very slowly. That's it. Enough. Cái chỗ này mình thấy nó không có đáng kể cho lắm. It's not very relevant here that I say, okay, this is decrease a bit and then remain unchanged and then decrease a bit again. It doesn't look relevant. Cái chỗ này thực sự nó chẳng đáng nói là nó giảm chút xíu, xong rồi nó để y nguyên, xong rồi nó giảm chút xíu, nó không có đáng nói. Cho nên mình gộp nó lại chung nhau là nó có một cái chiều hướng giảm rất là chậm. Then it decreased very slowly. Nó giảm một cách rất là chậm rãi. It decreased very slowly. Reaching how much is this one? 12%, 12 hours. Reaching 12 hours per week in 2019. That's the end. Và sau đó nó giảm rất là chậm rãi, đạt đến 12 giờ một tuần vào năm 2019. Hết. That's all. Well, if you... Okay, no. let's not change housework with washing clothes, preparing meal and cleaning. You don't even have to do that. Chẳng cần phải thay đổi cái này luôn. Cái housework bằng 3 cái từ này luôn. You don't even have to do that. And C. How much is that? Control Shift C. C. It's 184. 184 là hoàn mỹ luôn á. It's perfect when it's like 124 something, you know. Just remember, minimum requirement 150. So if you reach like plus 10% of that, which is 175, 180 something, that is great. Because more than that, then you might not have enough time for part 2, for task 2. Cứ nhớ là tối thiểu 150, thì cộng 10% vô thì là cỡ 175, 180 gì đó là ổn. Quá nhiều thì các bạn sẽ không có thời gian cho task 2 đâu. So this is actually good. Okay. Class, do you understand what I did over there? Yeah. Okay, good. Because, okay, so these two, you can follow this way if you are still not very good with writing yet. But once you are tired of doing the same thing and again in method number 1 and number 2, you can move on to method number 3, okay? Nếu mà các bạn làm cái phần 1, phần 2 này mà chán rồi á, lúc đầu thì có thể làm bằng cái cách 1, cách 2 này, nhưng mà khi chán rồi thì các bạn làm cái cách số 3 này nhé. Okay? Right. So basically class, I need you to do it at home. So I will write your name here and Tố and then Dương. So you just have to write your essays here, okay? Just write in a Word file and then copy paste over here, okay? And then check the spelling and everything, okay? Các bạn có việc làm trên Word, các bạn copy paste vô đây, xong rồi các bạn kiểm tra lỗi chính tả các thứ, okay? This will be your homework, okay? You need to redo this one in your way, okay? Don't try to copy from my words, okay? Cứ thử ráng làm lại cái bài này theo cách của các bạn. Nhưng mà đừng có copy y chang cái của thầy nha. Any question? No. No question? Are you sure? Okay. So if no question, then basically I'll end the video here. Mình sẽ dừng video đây nếu không có câu hỏi nào. Thank you so much for watching, class. Thank you so much everyone for supporting me and donating
of course, you have been donating for my efforts a lot, and I'm very grateful of that. So, you know. So in my previous videos, I have to hide away like almost 300 videos of the Cambridge reading and listening, and also of Cambridge vocabulary, vocab advanced, and grammar, because I noticed that I used the illegal PDFs for making them. So I don't want to lose my channel, so that's why I have to hide them away. If you want to see them again, of course, I can send you, like, you know, personally, I can send you person to person. But then please donate for my effort, so I'll send you, okay? Cảm ơn các bạn đã donate và các bạn đã theo dõi nha các bạn. Thì trong một khoảng thời gian vừa qua, thì khoảng 1-2 tuần vừa qua mình được donate khá nhiều. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Thì là mình đã ẩn đi cỡ 300 video listening, reading, từ vựng cơ bản, từ vựng nâng cao và cái văn phạm luôn. Tại vì mình đã lỡ xài cái file bản quyền PDF để mình làm cái video đó. Mình rất là sợ bị mất channel, bị đánh bản quyền, cho nên là mình phải share, mình phải giấu đi, che lại. Các bạn muốn xem lại thì các bạn có thể nhắn tin riêng cho Facebook cho mình nha. Nhắn tin riêng qua Facebook cá nhân mình nha, chứ đừng có Facebook kia, Facebook cá nhân thôi. Thì mình có thể share lại các bạn riêng. Ok. Có thể các bạn cứ donate xong rồi mình sẽ share lại riêng các bạn, thì nó sẽ giảm thiểu cái nguy cơ mà bị một người nào đó chơi xấu, đánh bản quyền. Okay, so thank you so much for watching this video. Please like, share this video, and subscribe to my channel. And press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified of my many uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình, subscribe á, và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Bye and see you in my next video. Bye bye.